Trong một video trước, bạn đã thấy cách tính đạo hàm và thực hiện hạ gradient đối với chỉ một ví dụ huấn luyện cho hồi quy logistics. Bây giờ, chúng ta muốn làm điều đó cho M ví dụ huấn luyện. Để bắt đầu, hãy nhắc lại định nghĩa của hàm chi phí key, hàm chi phí WB, mà bạn quan tâm là giá trị trung bình này, phải không? Một phần M tổng từ Y bằng 1 đến M, bạn biết đấy, mất mát khi thuật toán của bạn xuất ra I trên ví dụ Y. Trong đó AI là dự đoán trên ví dụ huấn luyện thứ Y, là sigma của ZI bằng sigma của vecch chuyển vị XI cộng B. Vì vậy, những gì chúng ta hiển thị trong slide trước là cho bất kỳ ví dụ huấn luyện đơn lẻ nào. Cách tính đạo hàm khi bạn chỉ có một ví dụ huấn luyện. In the previous slide is for any single training example, how to compute the derivatives when you have just one training example. Right? So dw1, Vf1, dw2, dvf2 và db với hiện tại là chỉ số trên y để biểu thị các giá trị tương ứng bạn nhận được nếu bạn đang làm những gì chúng tôi đã làm trên slide trước, nhưng chỉ sử dụng một ví dụ huấn luyện. XIII. Ồ, xin lỗi, thiếu một y ở đó. Vì vậy, bây giờ bạn nhận thấy hàm chi phí tổng thể là một tổng, thực sự là trung bình vì số hạng 1 phần M của các mất mát riêng lẻ. Vì vậy, hóa ra đạo hàm đối với giả sử W1 của hàm chi phí tổng thể cũng sẽ là giá trị trung bình của đạo hàm đối với W1 của các số hạng mất mát riêng lẻ. Nhưng trước đây chúng ta đã chỉ ra cách tính số hạng này là giả sử dvk1i, phải không? Mà chúng ta trên slide trước đã chỉ ra cách tính toán này trên một ví dụ huấn luyện duy nhất. Vì vậy, những gì bạn cần làm là thực sự tính toán các đạo hàm này như chúng tôi đã chỉ ra trên ví dụ huấn luyện trước đó và tính trung bình chúng. Và điều này sẽ cung cấp cho bạn gradient tổng thể mà bạn có thể sử dụng để thực hiện hạ gradient. Vì vậy, tôi biết rằng có rất nhiều chi tiết, nhưng hãy xem xét tất cả những điều này và tóm tắt nó thành một thuật toán cụ thể. Vì vậy, thành những gì bạn nên thực hiện để hồi quy logistics với hạ gradient hoạt động. Vậy đây là những gì bạn có thể làm. Hãy khởi tạo key bằng 0, dvk1 bằng 0, dvk2 bằng 0, db bằng 0. Và những gì chúng ta sẽ làm là sử dụng một vòng lặp for trên tập huấn luyện và tính toán các đạo hàm đối với từng ví dụ huấn luyện và sau đó cộng chúng lại. Được rồi, vậy đây là những gì chúng ta làm. Cho y bằng 1 đến m, vì vậy m là số lượng ví dụ huấn luyện. Chúng ta tính zi bằng vecch chuyển vị xi cộng b, dự đoán ai bằng sigma của zi. Và sau đó, bạn biết đấy, hãy cộng dồn key cộng bằng iilodai cộng 1 trừ iilod 1 trừ ai. Và sau đó, hãy đặt một dấu âm ở phía trước toàn bộ. Và như chúng ta đã thấy trước đó, chúng ta có dzi, phải không, bằng ai trừ ii. Và dvk được cộng bằng x1i dzi dvk2 cộng bằng xi2 dzi. Ồ, và tôi đang thực hiện phép tính này giả sử rằng bạn chỉ có hai đặc trưng, vì vậy n bằng 2. Nếu không, bạn thực hiện việc này cho dvk1, dvk2, dvk3 và cứ tiếp tục như vậy. Sau đó db cộng bằng dzi, và tôi đoán đó là phần cuối của âm lượng. Và cuối cùng, sau khi thực hiện điều này cho tất cả m ví dụ huấn luyện, bạn vẫn cần phải chia cho m, bởi vì chúng ta đang tính giá trị trung bình. Vì vậy, dvk1 chia bằng m, dvk2 chia bằng m, db chia bằng m, nó chỉ tính giá trị trung bình. Và như vậy với tất cả các phép tính này, bạn vừa tính toán các đạo hàm của hàm chi phí ghi đối với từng tham số Vf1, Vf2 và B chỉ là một vài chi tiết về những gì chúng ta đang làm. Chúng ta đang sử dụng dvk1 và dvk2 và db làm bộ tích lũy, phải không? Vì vậy, sau phép tính này, bạn biết đấy, dvk1 bằng đạo hàm của hàm chi phí tổng thể của bạn đối với Vf1 và tương tự cho dvk2 và db. Vì vậy, hãy lưu ý rằng dvk1 và dvk2 không có chỉ số trên y vì chúng ta đang sử dụng chúng trong mã này làm bộ tích lũy để tổng hợp trên toàn bộ tập huấn luyện. Trong khi đó, ngược lại,
DZI ở đây. Đây là DZ đối với chỉ một ví dụ huấn luyện duy nhất. Đó là lý do tại sao nó có một chỉ số trên Y để chỉ một ví dụ huấn luyện Y mà nó được tính toán. Và vì vậy, sau khi hoàn thành tất cả các phép tính này, để thực hiện một bức hạ gradient, bạn sẽ thực hiện WF1 được cập nhật là WF1 trừ tỷ lệ học tập nhân với D WF1. WF2 được cập nhật là WF2 trừ tỷ lệ học tập nhân với D WF2. Và B được cập nhật là B trừ tỷ lệ học tập nhân với DB. Trong đó D WF1, D WF2 và DB là, bạn biết đấy, như đã được tính toán. Và cuối cùng, ghi ở đây cũng sẽ là một giá trị chính xác cho hàm chi phí của bạn. Vì vậy, mọi thứ trên slide này thực hiện chỉ một bước duy nhất của hạ gradient. Và vì vậy bạn sẽ phải lặp lại mọi thứ trên slide này nhiều lần để thực hiện nhiều bước hạ gradient. Trong trường hợp các chi tiết này có vẻ quá phức tạp, một lần nữa, đừng lo lắng quá nhiều về nó. Hy vọng rằng tất cả điều này sẽ rõ ràng hơn khi bạn thực hiện và triển khai nó trong bài tập lập trình. Nhưng hóa ra có hai điểm yếu với phép tính như chúng ta đã thực hiện ở đây. Đó là để thực hiện hồi quy logistic theo cách này, bạn cần viết hai vòng lặp for. Vòng lặp for đầu tiên là vòng lặp for này trên M mẫu huấn luyện, và vòng lặp for thứ hai là vòng lặp for trên tất cả các đặc trưng ở đây. Vì vậy, trong ví dụ này, chúng ta chỉ có hai đặc trưng, vì vậy n bằng 2, n hoặc nx bằng 2. Nhưng nếu bạn có nhiều đặc trưng hơn, bạn sẽ viết dvk1, dvk2, và bạn có các phép tính tương tự cho dvk3, và cứ tiếp tục như vậy cho đến dvkn. Vì vậy, có vẻ như bạn cần phải có một vòng lặp for trên các đặc trưng, trên tất cả n đặc trưng. Khi bạn đang triển khai các thuật toán học sâu, bạn thấy rằng việc có các vòng lặp for rõ ràng trong mã của bạn làm cho thuật toán của bạn chạy kém hiệu quả hơn. Và vì vậy trong thời đại học sâu sẽ chuyển sang các tập dữ liệu ngày càng lớn hơn. Và vì vậy, việc có thể thực hiện các thuật toán của bạn mà không cần sử dụng các vòng lặp for rõ ràng là rất quan trọng, và sẽ giúp bạn mở rộng quy mô đến các tập dữ liệu lớn hơn nhiều. Vì vậy, hóa ra có một tập hợp các kỹ thuật được gọi là kỹ thuật vector hóa cho phép bạn loại bỏ các vòng lặp for rõ ràng này trong mã của bạn. Tôi nghĩ rằng trong thời đại tiền học sâu, nghĩa là trước sự trỗi dậy của học sâu, vector hóa là một điều tốt đẹp. Đôi khi bạn có thể làm điều đó để tăng tốc mã của mình và đôi khi không. Nhưng trong thời đại học sâu, vector hóa, đó là loại bỏ các vòng lặp for như thế này và như thế này, đã trở nên thực sự quan trọng bởi vì chúng ta ngày càng huấn luyện trên các tập dữ liệu rất lớn. Và vì vậy bạn thực sự cần mã của mình phải rất hiệu quả. Vì vậy, trong một vài video tiếp theo, chúng ta sẽ nói về vector hóa và cách triển khai tất cả những điều này mà không cần sử dụng dù chỉ một vòng lặp for. Vì vậy, với điều này, tôi hy vọng bạn có cảm giác về cách triển khai hồi quy logistic hoặc hạ gradient cho hồi quy logistic. Mọi thứ sẽ rõ ràng hơn khi bạn thực hiện bài tập lập trình. Nhưng trước khi thực sự thực hiện bài tập lập trình, trước tiên hãy nói về vector hóa để bạn có thể triển khai toàn bộ điều này